Xin chào các độc giả báo Thanh niên, mình là Virus. Mình hiện tại đang là streamer hay là caster hoặc gọi là bình luận viên game. Và mình hay online stream ở trên YouTube hay là các platform khác. Các bạn rảnh nhớ xem mình nhé. Và theo dõi buổi phỏng vấn ngày hôm nay. Là buổi sáng mới đọc sách này, đọc tin tức, báo kinh doanh kiểu cà phê beat hay cái gì đấy. Thứ hai là buổi trưa bắt đầu mình ngó những cái thông tin liên quan đến gaming xem là có cái gì mới không, nội dung video làm gì, hoặc là trả lời email hoặc là họp với khách hàng đấy. Vào buổi chiều tối thì mình streaming. Mình gần như không có thời gian mà đi ra ngoài mấy, tại vì mình vào cho thành minh cũng được 2 năm rồi nhưng cũng không nhiều bạn lắm. Mình phải stream liên tục là 44 tiếng không ngủ một chút nào, mà không chỉ chơi game mà vừa chơi game vừa nói. Đó thời điểm mà mình cũng vui thôi, đó là thời điểm mà mọi người cũng yêu quý mình, cũng may mắn đó là mình mở một cái donate, tức là 100.000 30 phút, nói vui như vậy, tức là mọi người hôm đấy mình chỉ dự tính là 5 tiếng thôi, xong mình nghỉ. Nhưng mình sẽ, nếu các bạn ủng hộ mình thì mình sẽ stream thêm. Thế là tình cờ một bạn trong một món quà là kinh khủng, là donate 1.000 đô thì làm sao mà tính nổi. Lúc đấy mình không tính được nữa, stream xong cuối cùng là đứng dậy và hoa mắt trong mặt và đi truyền nước luôn. Ở trên mạng thì mình làm streamer mà mình phải nói nhiều, nhưng mà ở ngoài thì mình ít nói. Ở trên mạng thì mình quen rất nhiều người, kiểu mình rất là tự tin, kiểu nói chuyện với webcam balabolo rất nhiều thứ. Tất nhiên đấy là kinh nghiệm bản thân mình nói thật chứ mình, tại vì làm nghề streaming là 4-5 năm rồi. Nếu mà bạn mà không sống thật với bản thân thì bạn sẽ không bao giờ trốn tránh được. Thế bạn sẽ lộ ngay trong khoảng 1-2 năm này bạn là con người, nhưng mà mình thì vẫn là luôn nói thật. Nhưng thật ra mà nói cách cư xử của mình thì nó khác một chiều một vực. Ở ngoài thì mình ít nói, mình ít giao tiếp ở bên ngoài nhiều, tại mình đa phần là thích làm việc thôi. Mình không có sở thích như là đá bóng hay là mua đồ hay là chơi game, mà mình chỉ có sở thích đó là làm việc. Tất cả mọi lúc mọi lúc mình có thể làm việc 2-3 ngày một liên tục, và quan trọng nhất đó là mình đạt được mục đích của mình thôi. Còn ở ngoài thì gần như là, ví dụ là mình gặp một người mới đó là gần như mình không nói chuyện, cũng không phải là người giỏi bắt chuyện. Nhưng trên mạng thì mình gần như là xàm rất là kinh khủng, xàm mọi người ngồi nghe mà mình cũng lúc xem lại mình thấy buồn cười, chẳng sao mọi người thích nghe. Nhưng mà có rằng là chắc phải có một sức hút nào đó đây, thì tất nhiên là mình sẽ tiếp tục phục vụ những cái người xem của mình. Mình đã có một cái trường hợp gia đình hơi đặc biệt, đó là mình gần như không có chút tình cảm với bố mẹ. Mình gần như là nói mồ côi thì nó hơi quá, mình vẫn có bố có mẹ, nhưng mình và bố mình gặp nhau trên đầu ngón tay thôi, cùng mẹ khác cha. Mình không có tình cảm với bố. Mẹ mình thì sau cái trường hợp mà khi mà giai đoạn mà mình đi học nước ngoài về thì gia đình xảy ra một cái sự cố. Thì lúc đó mẹ mình xảy ra một cái việc là lỗi của mẹ mình không tiện nói lắm, nhưng mà lỗi của mẹ mình. Và điều đặc biệt đó chính là mình cảm thấy ghét cái sự việc đó xảy ra mình. Bằng tuổi mình mà họ chỉ ăn với chơi, trong đó mình phải đối mặt với cái chuyện đó là mình về nước và gần như là mình tay trắng luôn. Tức là gia đình mình lúc đấy phải bán nhà đó mọi thứ. Đến thì bây giờ mình cũng không có nhà. Mọi người nếu xem stream nghĩ chắc là nghĩ mình giàu có lắm, mình có cơ sở, nhưng thật ra là đến bây giờ mình cũng không có nhà cửa. Thì rõ ràng là các bạn sẽ có bố mẹ, nhưng mình không có. Mình gần như là tự lập được 8-9 năm rồi, tới 7-8 năm là mình ăn Tết một mình rồi. Điều đấy là nguy hiểm. Điều đó kinh khủng nhất, mình luôn luôn nói trên stream như vậy, tức là cái điều kinh khủng nhất vẫn là đêm 30 Tết là các bạn chỉ có một mình ở một căn nhà. Điều kinh khủng nhất, và mình đã trải qua nó 7-8 lần rồi. Và ông ngoại mình vẫn luôn là người mà mình tin chắc là vẫn ở bên mình, tức là vừa là người thần tượng mình, vừa là người truyền cảm hứng, mọi người quan trọng là người mà mình sống vì ông ngoại nhiều nhất. Bà ngoại mình là người mà không bao giờ để mình đi dưới đất vì sợ mình lạnh chân, bởi vì chân mình rất là dễ lạnh. Bà ngoại mình cõng mình từ giai đoạn sinh ra cho đến năm lớp 2 đi học, lúc nào mà gặp bà ngoại là bà ngoại bắt lên lưng cõng luôn. Và cho đến khi thời điểm bà ngoại mất, ông ngoại mất, thì mình vẫn chưa chấn động điều là gần như bà ngoại mình gần như vừa là bố mẹ vừa là ông bà ngoại rồi. Cho nên là mình sống bây giờ có lẽ chỉ vì ông bà ngoại thôi, để sao cho ông bà ngoại tự hào nhất. Và thời điểm quan trọng nhất là mình sẽ hơi bị hối hận một chút, đó là cái thời điểm mình thành công thì ông bà ngoại không có. Mình đã có thời điểm ngủ ở công viên đâu đó gần 1 tháng trời, ngủ công viên mà Hà Nội lạnh như nào bạn biết rồi đấy, lạnh dã man luôn. Sau đó gần như bắt đầu mình phải tự đi tìm việc, tự đi trải qua những cuộc sống mà gọi là những cái nơi mà hạ đẳng nhất ở Hà Nội. Tức là bạn phải ngủ những cái nơi như chợ xanh, những nơi mà xích lô người ta cũng ngủ, hàng rong người ta ngủ 10.000 người ta cho mỗi cục đá thôi, bạn kê đầu bạn ngủ. Sau đó bạn gặp những cái giới thấp nhất, tức là những người ảnh hưởng xã hội này, những người nghiện ngập, những người chuyện này chuyện kia. Sau đó là mình bắt đầu bươn trải chuyện này. Đó là một câu chuyện rất là dài của mình.
nói chung là mình không biết bạn thế nào, chứ mình là mọi người nói đúng đấy, chưa biết nói trước được đời như nào đâu. Hồi bé tí thì mình thích làm kiểu dạng cổ phiếu của Phùng à, xem phim ở nhà hồi bé lớp 1 lớp 2 đấy, xem phim không biết Châu Tinh Trì là phim gì đâu đó, kênh truyền hình Hà Nội, buổi trưa 11-12 giờ chiếu, thì thấy về cổ phiếu thì oách lắm, kiểu như là mình thích một cái gì đó nó mang tính chất là đấu trí rất kinh khủng. Lớn lên xin ông ngoại là ông ngoại cho con làm học cái nghề này đi, nhưng mà ông ngoại mới lừa, ông ngoại bảo là thôi thì học piano đi rồi cho học cái đấy. Thế là đâu đó mình học piano độ 20 mấy năm rồi, giờ vẫn chưa có tí liên quan đến cổ phiếu. Là khi mình học âm nhạc nhiều thì nó ngấm trong máu rồi, đâm ra là cuối cùng lúc là sau này nếu như có cơ hội thì vẫn chỉ muốn là làm được đúng cái ước nguyện của ông ngoại, đó là trở thành một người gì đó trong cái nền âm nhạc Việt Nam, tức là làm gì đó để ủng hộ để đúng cái tâm nguyện ông ngoại thôi. Tại vì đến thời điểm bây giờ thì mình cũng không có một cái ước mơ gì thực sự rõ ràng, bởi vì đến thời điểm bây giờ mình sống không phải là vì bản thân nữa, mình sống vì ông bà ngoại thôi. Còn mình thì rất là đơn giản, mình chỉ cần làm việc thôi, mình làm cái gì cũng được, mình cũng có thể biến cái đấy thành đam mê của mình, và chỉ cần là mình làm gì đó mà ra tiền là một, đủ sống là hai, và vui là ba, không có hại gì nữa là được. Sau khi làm nghề đâu đó được 4-5 năm rồi thì nhìn thấy máy tính sợ mà. Thật đấy, tức là gần như là bạn chỉ có thể dành lúc nào mà bạn cảm thấy stress lắm thì bắt đầu bạn phải bò người ra. Như mình thấy mình là bắt đầu mình bò lên quận 1, mình ngồi ăn ở gần nhà thờ, ngồi bệt dưới đất ăn một cái xoài dầm rồi, là mình thấy vui rồi, miễn là xa cái này ra được, nhưng mà cơ bản là không xa được. Cái stream này thì nó như là một kênh truyền hình giải trí thôi, nó yêu cầu sự hài hước, yêu cầu cái khả năng mang lại cho người xem cảm xúc. Mình bắt đầu phát hiện ra là càng lớn thì tính mình càng trầm, vì kiểu mình cũng bắt đầu chững chạc lên, mình cũng bắt đầu phải đi làm, phải nghĩ chuyện này chuyện kia, đâm ra mình không còn hồn nhiên hay là vui vẻ như trước nữa. Đâm ra bản thân mình cũng thấy là người xem thì mọi người vẫn quý mình thôi, nhưng mà mình cũng cảm thấy là mình cũng bị hạn chế đi rồi. Cho nên là cái mục tiêu sau này của mình là khi thành công rồi thì mình sẽ mở một cái lớp đào tạo, tìm những cái streamer gương mặt mới để thay cho Virus, chứ mình không thể làm mãi được. Lúc đó mình sẽ thể thử đến cái chuyện là food live vlog, còn thỉnh thoảng lắm mới chơi game, chứ chắc có lẽ lúc đấy mình cũng không thể làm ngồi mãi được. Mình cũng phải có người yêu, cũng phải có vợ, cũng phải có con, cũng phải có nhiều chuyện khác nữa. Số lượng người xem chỉ có hạn thôi, người ta sẽ chọn kênh hay nhất để xem, và bạn phải cố gắng làm trong một trong những kênh hay nhất, còn nếu không thì đừng làm nữa, mất thời gian kinh khủng.